Chuyện cổ tích Việt Nam hay kể rằng, ngày xưa, các bà các cô ra đồng ra ngõ, thấy mấy dấu chân khả nghi mà táy máy ướm vào, thì về nhà, thể nào cũng mang thai, có điều VL không cơ chứ. Ngoài cái sở thích ướm chân kỳ cục của chị em ngày xưa ra, có một vấn đề nổi cộm hơn là cái quái nào đứa bé sinh ra luôn là con trai, từ sọ dừa đến thánh gióng, toán chuối là chuối. Còn các bạn đã bao giờ tưởng tượng nếu một câu chuyện cổ tích như Thánh Gióng mà nhân vật chính là con gái thì sẽ bá đạo hơn bao nhiêu không? Liệu câu chuyện mới này có giống chuyện cũ không? Và nếu khác thì sẽ khác ra sao? Ngày xưa, có một người phụ nữ đã khá cao tuổi song vẫn chưa có một vụn con. Một hôm, bà tò mò thế nào ướm chân mình vào dấu chân lạ. 9 tháng 10 ngày sau, bà sinh được một đứa con gái. Bà đặt tên con mình là Gái, sáng tạo VL chưa? Vì lạ thay, đứa con gái tên là Gái của bà lên 3 tuổi rồi mà vẫn không lớn, vẫn nằm ngửa đòi ti, chưa biết ngồi, chưa biết lẫy, cũng không hề biết nói, biết cười gì cả. Vào năm ấy, có giặc từ trên trời kéo đến xâm lược nước ta, dân ta gọi là giặc Sky. Giặc Sky rất mạnh và tàn bạo, có sức mạnh sao chép thế mạnh của địch thủ. Cầm đầu giặc Sky là một tên tướng có tên là Núi, có ngoại hình rất dữ tợn, đặc biệt có rất nhiều tha thu. Vua rất lo âu, vội cắt cử sứ thần đi khắp cả nước tìm người tài đánh giặc. Khi sứ thần đi ngang qua nhà, bất thình lình Gái ngồi phắt dậy nói như thật: Mẹ cứ yên tâm, việc đánh đuổi giặc ngoại xâm cứ để con lo. Nhưng giờ mẹ phải cho con ăn thật nhiều, có thế con mới có thể lớn để đánh giặc được. Mẹ Gái tuy chưa kịp nuốt trôi được cục bàng hoàng, vui sướng vì con này đã biết ngồi, biết nói, nhưng cũng phải cho ngay Gái một bài. Hả? Cái gì? Đánh đuổi giặc ngoại xâm là chuyện của đàn ông, mày tham gia làm gì? Mày xem, quân địch đông như đi tắm công viên nước miễn phí thế kia, thì kiểu gì mày có bị mấy thằng vô học nó bâu vào. Ở nhà, chả hiểu sao nghĩ ra cái trò đánh giặc cơ. Gái đáp trả: Con thích thì con tham gia thôi, không có lý do gì đặc biệt cả. Mày không phải là sếp nhá, không phải cứ mình thích là mình vẽ lên đâu nhá. Mày đi đánh giặc, họ thấy mày khỏe, để rồi tự ái không ai dám yêu mày đâu. Mẹ đừng lo, không ai yêu con thì con tự yêu lấy con. Mẹ kiếm vải và giáp cho con mặc nữa đi ạ. Úi giời ơi, mày mặc cái gì thế này? Giáp mà kín quá thế này thì ai nó yêu? Ui giời, mặc thế này thì hở hang quá. Ơ kìa mẹ, con đi đánh giặc chứ có tìm chồng đâu ạ. Hay mày còn non dại quá. Con gái, quan trọng nhất phải là đẹp. Mày chỉ nghe người ta nói trai tài gái sắc, chứ có ai nói trai sắc gái tài đâu. Tài quá, bọn đàn ông lại còn sợ ấy chứ. Nghe mẹ con ơi, cứ đẹp đi. Đẹp rồi mày cả đời ăn không hết con ạ. Mẹ ơi, mẹ tìm cho con một con ngựa sắt, một cái roi sắt được không? Cưỡi ngựa làm gì con? Bắp chân lại to như cái cột đình ra thì ai yêu. Ngồi yên, sau này để chồng nó đèo. Thế còn roi sắt của con? Roi sắt không phải là phụ kiện của mùa đông xuân năm nay nhá, phải là cái túi áo lông cáo này này. Thêm mấy cái ghim cài cá tính là xinh. Gái nản vơ lờ nên nhân lúc mẹ đi ra chợ liền chạy ra đầu làng nơi sứ thần đang đứng, nài khẩn xin được theo quân đi đánh giặc. Sứ thần cười nói: Cô gái ơi, không phân biệt gì đâu, nhưng mà trận đánh năm nay là giải đấu nam, không tuyển nữ. Cô cứ ở nhà lấy chồng đẻ con là đã giúp dân giúp nước rồi. Chắc các bạn cũng đoán được, kết thúc của câu chuyện là Gái không được ra trận đánh giặc, chỉ vì Gái là gái. Thay vào đó, phải lấy chồng, sinh con, hàng ngày mò cua, dệt vải từ 5 giờ sáng đến 9 giờ tối để có được cơ hội steering trong một câu chuyện cổ tích khác, nơi cô được vinh danh là người phụ nữ chân chính. Còn câu chuyện này, khi nào thằng Gióng ra đời thì cho nó tự xử. Bạn thấy câu chuyện có vô lý không? Bạn nghĩ cuộc sống của chúng ta có lý hơn chứ?